bà thay nâng bạn bờ cô yuan mà tới chúng ca đấy không cá tập anh tháng năm đang có con bê rồi đóយក10ទីសតចង់10ទីសតអីលឿនតាលឿនតាជាប់ទេក៏សួរអត់មានរត់តិចគោมันxe sang rồi đo tự trả đấy đâu
đầu khang này Đồ á mày. đầu ăn đòn chanh Anh nhận mình cho hắn. cho Này vô. Men gì? sú Dù. đi mà mạnh Dốc. Nhật cho mốt trăm banh bị chanh cho nó. Banh vô cu dê mà rồi. Ồ, chắc nó chịu đấy. Vô mà thêm thì mốt đang về. nó mệt thế này Đang về cầm lăng nó vậy này. cây cầm lăng khăng à Ồ, đi nó hơi đó, đi không ai chụp bắn. Nga cái tọa bật phlau, đã hiện bật này. Phlau xong cái bàn tọa bật này. Xả mời. Đó lấy. Nà thôi tay mò. mà là vào đê bàn rồi Đưa cả hot lên tay các bạn. Bạn ăn tay mò. Tiên. Bồm tự lòng xe mơ mà xin. Xin thầm may. không xin đi tôi lo Phận. đi tiếp chanh một cái na vắt chanh một cái na chân chân vô đó cái pro rock sao à này giờ đây mình là Ba ban. ơi Tiên. cái lông sạch cô nó ơi Đây. À. Có bói đó. Lai có bói nè. Có bói muôi, có bói. Dạ. Chẳng có mũ tay, vô bên rồi. Mũ này tiếp. Thôi. Lang. Thế mô sao coi miên rồi. Rồi xôm thấy.
lại cho thúng Phần này hay phần nào? fly